Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Dạo gần đây, cư dân mạng xã hội thường xuyên được chiêm ngưỡng những hình ảnh của những chú thú cưng họ nhà giàu. Tuy nhiên, đó không còn là những chú cún hay mèo thuộc giống nòi sang chảnh thông thường. Thay vào đó là những loài động vật độc lạ, đến nỗi bạn sẽ không thể tưởng tượng được người ta lại nuôi nó làm thú cưng. Không chỉ khác lạ, chúng còn có giá trị từ vài trăm triệu cho đến hàng tỷ đồng. Các bạn có biết những thiếu gia Việt hay nuôi những con vật nào không? Nếu chưa đoán ra thì mời các bạn cùng xem video để khám phá về những thú vui xa xỉ của những Rickkies Việt. 7 thú cưng đắt nhất, xa xỉ nhất mà thiếu gia Việt Nam hay nuôi. 1. Gà đuôi dài. Có rất nhiều những món ăn ngon từ gà phải không các bạn? Thế nhưng thách các bạn dám biến con gà mà chúng tôi giới thiệu ngay sau đây thành thực phẩm. Onagadori là giống gà có nguồn gốc từ Nhật Bản, được coi là quốc sản của người Nhật, là thú chơi của vua chúa ngày xưa. Chúng nổi bật với cái đuôi rất dài, được nuôi để làm cảnh hoặc tham gia trưng bày. Đây là giống gà quý, được nhiều đại gia săn lùng, mặc dù có giá lên đến hàng chục hàng trăm triệu đồng. Vậy ai là người sở hữu chúng? Anh Nguyễn Hoàng, chủ một trang trại gà quý hiếm ở Tây Ninh. Anh đã nhập giống gà này từ châu Âu và nhân giống nó. Đến nay anh đã sở hữu hơn 20 con gà Onagadori giống để sinh sản. Con có lông đuôi dài nhất khoảng 2,4 m. Trong đó phải kể đến hoa khôi màu nhạn được hơn 2 năm tuổi, có đuôi dài 2,1 m, nặng khoảng 1,7 kg. Đây là con gà đẹp nhất và giá trị nhất trong trang trại của anh. Có nhiều người hỏi mua trả giá lên đến 100 triệu đồng, nhưng anh không bán. Những con ít tháng tuổi có giá rẻ hơn, dao động 30 đến 50 triệu đồng một con. Giờ thì các bạn có dám thịt con gà này không? Hai, rồng Nam Mỹ. Phần lớn chúng ta khi nhìn thấy con vật này chắc sẽ phải chạy dài. Tuy nhiên chúng là loài thú cưng nằm trong tầm ngắm của những Rickkies Việt do sở thích săn lùng thú nuôi độc lạ. Rồng Nam Mỹ là loài bò sát, có kích cỡ lớn, hầm hố. Chúng có xuất xứ từ vùng Caribe Nam Mỹ. Trên lưng thường có sừng nhìn rất hầm hố, đáng sợ như một chú rồng trong truyện cổ tích. Tuy có bề ngoài khá dữ tợn, nhưng thực chất rồng Nam Mỹ rất lành tính và từ tốn. Thức ăn của chúng là hoa quả, rau cỏ. Ở Việt Nam, thú chơi rồng Nam Mỹ có từ khoảng 10 năm trước và chủ yếu phát triển ở các thành phố lớn. Trong đó, nhiều dân chơi sinh vật cảnh sở hữu bộ sưu tập rồng đất với số lượng lớn, giá trị lên tới cả trăm triệu. Điển hình như anh Dương Xíu Hòa ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang nuôi khoảng 150 con rồng Nam Mỹ trong trang trại rộng 500 m². Không chỉ nuôi để thỏa mãn niềm đam mê, anh Hòa còn nhân giống và bán ra thị trường với giá từ vài trăm ngàn đến vài triệu, có con lên đến hàng trăm triệu đồng. Ba, chim cảnh biến đổi gen. Thú chơi chim bắt nguồn từ khi nào thì có lẽ không ai nhớ được, nhưng chắc là lâu rồi. Tuy nhiên vài năm gần đây, giới chơi chim nước ta, nhất là những thiếu gia lắm tiền, lại tìm đến phong trào chơi chim mới. Các bạn có biết là gì không? Đó là chim đột biến gen. Trong đó, Hoàng khuyên biến đổi gen được nhiều người chơi chim săn lùng. Tuy nhiên không phải ai cũng có đủ tài chính để sở hữu cho mình một em chim xinh đẹp và độc lạ này. Một chú khuyên xanh bị biến đổi gen, toàn thân có màu mơ, vàng như chim yến, đôi mắt màu đỏ cực độc của anh Lý Hùng Tú ở Hà Nội được nhiều người rất mê. Anh Tú cho biết anh đã bỏ ra 9.000 đô la Mỹ, khoảng 207 triệu đồng để mua chú chim này, và đã có người sẵn sàng trả tới 15.000 đô la Mỹ, khoảng 345 triệu đồng để sở hữu chú khuyên xanh này, nhưng anh Tú không bán. Trong bộ sưu tập chim của anh Tú, ngoài chim hoàng khuyên, anh còn rất nhiều chim quý như chào mào bạch tạng, chào mào đầu trắng, chào mào lông màu tro, tổng giá trị lên đến hàng tỷ đồng. Có bạn nào đang sở hữu loại thú cưng xa xỉ này không nhỉ? Bốn, rắn. Thay vì nuôi chó mèo, nhiều bạn trẻ sẵn sàng chi cả chục triệu đồng để nuôi là bò sát, đặc biệt là rắn ngoại nhập về nuôi làm thú cưng, bởi chúng có màu sắc bắt mắt, không độc và rất hiền lành. Điển hình như anh Vũ Thanh Tùng ở Đống Đa, Hà Nội. Trong căn phòng hơn 20 m² là nơi anh Vũ Thanh Tùng nuôi 15 loài rắn khác nhau, đều không có độc, đến từ các vùng khô cằn của châu Mỹ như bang Florida, Mỹ hay Canada. Năm 2010, do chưa có kinh nghiệm trong việc chăm sóc các loài vật mới mẻ này, gần 30 con rắn của anh đã bị ốm chết, khiến anh suy sụp hoàn toàn. Nhưng với niềm đam mê, anh vẫn tiếp tục mua về những con rắn mới để nuôi, và từ đó anh quyết tâm tìm hiểu những kiến thức chữa bệnh cho rắn. Giờ thì mọi vấn đề ở đàn rắn cưng, anh đều xử lý hết. Từng là một họa sĩ thiết kế mỹ thuật hoạt hình khá nổi tiếng và tốt nghiệp thủ khoa Đại học Sân khấu Điện ảnh, nhưng vì quá yêu thích, anh Tùng đã bỏ việc để theo đuổi đam mê với loài bò sát này. Nhưng chắc chắn các bạn nữ của chúng ta sẽ phải chạy dài với loài thú cưng này. 5. Đại bàng. Chúa tể bầu trời vốn được coi là biểu tượng của quyền lực, vì thế mà đại bàng đã trở thành vật nuôi được các thiếu gia Việt ráo riết săn lùng.
bởi vóc dáng dũng mãnh, tốc độ như tên lửa cùng những chú trao liền trên không đẹp mắt rất hấp dẫn đúng không nào? Thế nhưng để sở hữu một chú chim đại bàng hợp pháp ở Việt Nam, bạn sẽ phải tốn rất nhiều tiền cũng như thời gian để chăm sóc chúng. Giá trị của chim đại bàng phụ thuộc vào hình dáng, kích thước và kỹ năng săn mồi của từng con. Chim càng có dáng vẻ oai phong, hùng dũng, biết nghe theo hiệu lệnh càng được định giá cao và con trống thường đắt, quý và được ưa chuộng hơn con mái. Ngoài ra, để trở thành một dân chơi chim săn mồi chuyên nghiệp, bạn cũng cần khá nhiều dụng cụ để hỗ trợ đắt tiền như thiết bị định vị GPS, găng tay da 3 lớp, mũ đội đau cho chim, cân điện tử, bộ dây buộc chân. Ước tính để sở hữu một con thú cưng này, bạn phải bỏ ra khoảng hơn 200 triệu đồng. Một con số rất thường đối với những rất kích, nhưng rất chát đối với phần đông chúng ta phải không nào? Sáu, mèo Savannah hay Savannah. Nếu những bạn nào có quan tâm đến mèo và đặc biệt là các dòng mèo đắt nhất thế giới thì hẳn đã nghe đến cái tên Savannah hay Savannah ít nhất một vài lần. Bởi đây là những chú mèo có tính hoang dã duy nhất trên thế giới, được Hiệp hội Động vật cấp phép cho người nuôi như một dạng thú cưng trong nhà. Hiện nay trên thế giới, đặc biệt là giới nhà giàu, chịu chơi, thích mới lạ đều săn lùng những chú mèo rừng này để nuôi và họ sẵn sàng bỏ từ 2.000 đến hơn 35.000 đô la Mỹ trên một con, tương đương 46 triệu đến 800 triệu đồng về làm thú cưng. Được biết, nam ca sĩ đình đám thế giới Justin Bieber cũng đang sở hữu 2 chú Savannah. Riêng ở Việt Nam, cô nàng Trang Hà là cái tên đầu tiên sở hữu những chú mèo siêu đắt này. Từ năm 2014, Trang Hà bắt đầu nghiên cứu và kinh doanh về loài thú cưng này. Đến nay, tổng số mèo Savannah hay Savannah được Trang nhập về Việt Nam dao động vào khoảng trên dưới 10 con. Theo Trang, đây là một con số không quá nhiều, nhưng cũng không quá ít, bởi để sở hữu chúng, người ta phải bỏ qua số tiền không nhỏ cũng như sự kiên nhẫn, tỉ mỉ trong việc chăm sóc chúng. Bảy, cho Exotic Bully 2,6 tỷ. Xin đố các bạn, thú cưng có giá đắt nhất Việt Nam là loài vật nào, có giá là bao nhiêu? Những bạn có quan tâm đến lĩnh vực này chắc chắn sẽ biết, vào năm 2018, một thanh niên ở Biên Hòa đã khiến cho mọi người phải trầm trồ khi bỏ ra 2,6 tỷ đồng để mua một chú chó Bully từ nước ngoài, còn đắt hơn cả kim cương các bạn ạ. Nên chắc là không thể biến em nó thành thực phẩm cho bàn nhậu rồi. Nói vui vậy thôi, chú chó sang chảnh này là giống chó Exotic Bully, giống chó đắt nhất thế giới, và người bỏ tiền ra mua là anh Nguyễn Văn Tuyến, một đại gia ở Biên Hòa, Đồng Nai. Đây là một con chó màu nâu đỏ đẹp nhất Trung Quốc vào thời điểm này. Exotic Bully là dòng chó cơ bắp, chân tay khuỳnh, đô con, đầu to. Nó có nguồn gốc từ Mỹ và được lai thuần chủng từ hai loài chó cũng sang trọng không kém, đó là Pitbull và Bulldog. Theo anh Tuyến, việc mua chó có giá khủng không phải vì muốn nổi tiếng hay chơi trội, mà chỉ muốn anh em trong hội được nhìn ngắm chó đẹp. Muốn Việt Nam cũng được nhiều bạn bè cùng đam mê trên thế giới biết tới. Đầu năm 2019, vị đại gia trẻ này lại khiến mạng xã hội Việt Nam được fan dậy sóng khi chi liên tiếp tới 3 tỷ đồng để mua thêm một chú chó Bully đen. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy chia sẻ với mọi người về thú cưng của bạn đi nào. Nó là loài vật gì? Giá trị là bao nhiêu? Trong phần bình luận, chúng tôi chờ ý kiến của các bạn. Hãy like và share video cho mọi người cùng xem. Trước khi chia tay, chúng tôi muốn nhắc các bạn là đừng quên follow kênh Thế Giới Hôm Nay để chúng tôi có thể gửi đến các bạn những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại!